trở lại với Lisa Channel và hôm nay chỉ có một quyển sách Ngôi nhà màu hồng tím rất là dễ thương nè. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đi tham quan ở bên trong ngôi nhà nha. Chúng ta có phòng ngủ nè, một phòng máy vi tính và tủ quần áo nè, rất là dễ thương đúng không nè. Và tiếp theo là một căn phòng để livestream nè, có bàn trang điểm nè và có một phòng khách nhỏ nè. Tiếp theo là một phòng bếp nè và một cái bàn ăn rất là dễ thương. Trong tủ lạnh có rất là nhiều món ăn luôn nè. Và cuối cùng chính là nhà vệ sinh nè với đầy đủ đồ dùng và một căn phòng tắm cũng rất là dễ thương nữa nè. Chúng ta có một vòi hoa sen nè. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu chơi nhé. Chị sẽ đánh thức búp bê dậy nha. Xong rồi thì sẽ chọn một bộ đồ thật là xinh để mặc vào nhé. Bây giờ búp bê sẽ vào bàn học một chút xíu nha. Chúng ta sẽ giúp búp bê mở máy tính lên và làm một ít bài tập trước khi đến trường nhé. Xong rồi sau đó búp bê sẽ nghỉ ngơi ở bên căn phòng khách nè. Bây giờ búp bê sẽ bật tivi lên và coi một chút xíu nha. Có vẻ như hôm nay búp bê dậy rất là sớm cho nên có rất là nhiều thời gian để chuẩn bị nè. Xong rồi, tắt thôi, bây giờ búp bê sẽ qua bên phòng ăn và chọn một món ăn thật là ngon cho mình nha. Bữa sáng ngày hôm nay búp bê sẽ ăn bánh mì chảo nha. Có một bánh mì chảo nha. Bây giờ phần bánh mì này chị sẽ đem bỏ vào lò nướng và nướng lại cho bánh mì nó trở nên giòn hơn nha. Ăn sẽ ngon hơn rất là nhiều nè. Ăn xong rồi búp bê sẽ qua phòng vệ sinh nè, làm một chút xíu vệ sinh cá nhân vào buổi sáng nhé. Và sau đó thì búp bê sẽ bắt đầu đi tắm nha. Rửa sạch sẽ đầu tóc khô ráo rồi búp bê sẽ trở về phòng và lựa một bộ đồ để mặc đi học nhé. Giờ thì đi học thôi nè. Và chỉ một chút xíu thôi búp bê đã quay trở về nhà rồi nè. Bây giờ búp bê sẽ cất cặp nè và thay đồ để chuẩn bị cho buổi livestream đầu tiên của ngày hôm nay nha. Và hôm nay búp bê sẽ livestream hướng dẫn trang điểm khi đi học nè. Một cách trang điểm rất là nhẹ nhàng thôi nè. Đầu tiên chính là phủ phấn trước nha. Tiếp theo là sẽ đánh một chút xíu son nè. Các em đừng đánh son đậm quá nhé. Tiếp theo là một chút xíu phấn mắt để che bớt quầng thâm của mỗi đêm thức dậy học bài nè.
Và để giúp cho làn da khỏe và trắng thì chúng ta sẽ xịt kem chống nắng nha. Xịt chống nắng toàn thân nè. Xong rồi chúng ta sẽ cần phải xịt khoáng trên mặt để giữ ẩm và giữ lớp make up nè. Và chúng ta sẽ xịt thêm một chút xíu nước hoa nữa nha. Như vậy là các bước trang điểm cái cho đi học đã xong rồi nè. Bây giờ chị sẽ sơn một chút xíu móng tay, dưỡng móng tay nhé. Và rồi chúng ta sẽ chụp lại một bức hình kỷ niệm buổi livestream ngày hôm nay nè. Bây giờ thì búp bê đã đói bụng rồi, chị sẽ cho búp bê qua phòng ăn và ăn thêm một món ăn nữa nha. Đó chính là món mì tôm và chúng ta sẽ chọn thêm ăn kèm thêm tráng miệng là bánh lăng nha. Nếu các em thấy thích quyển sách của ngày hôm nay thì hãy bình luận ngay bên dưới video cho chị biết nữa nha. Quyển sách của ngày hôm nay rất đặc biệt với một căn phòng livestream đúng không nè? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like, share để ủng hộ kênh nha.